Quân đội Mỹ muốn xây dựng một lớp tàu nổi với tốc độ nhanh nhất thế giới. Họ muốn có một loại tàu có thể đạt tốc độ tới 60 hải lý giờ, có thể mang các cảm biến điều khiển từ xa và các mô đun tùy biến theo các nhiệm vụ khác nhau, có thể triển khai chiến thuật chiến tranh chớp nhoáng trên thực tế cùng với trực thăng mang theo tên lửa tấn công, được vận hành bởi một thủy thủ đoàn và có thể triển khai nhiều nhiệm vụ tấn công nhanh. Nghe thì có vẻ như là một nhiệm vụ bất khả thi. Quân đội Mỹ đã tiến hành các thử nghiệm mở rộng và CRAFT là chiếc tàu được thiết kế để có thể triển khai nhiệm vụ ở những vùng biển sâu. Vai trò truyền thống của Hải quân Mỹ là kiểm soát các vùng biển mở, khẳng định sức mạnh và các đất nguồn cung hậu cần của kẻ thù khi cần thiết. Bây giờ, nhiệm vụ của họ là phải thành công trong cuộc chiến chống khủng bố. Các nguy cơ khủng bố ngày càng tăng. Để bảo vệ lợi ích quốc gia, người Mỹ cần một lớp tàu mới có khả năng phản ứng chớp nhoáng, có tốc độ cực nhanh trên mặt nước và đảm đương nhiều nhiệm vụ một cách linh hoạt. Những gì triển khai trên bản vẽ đã cho thấy hình hài của một loại tàu mới cho hải quân với khả năng tấn công nhanh trên bờ biển của đối phương. Với tư cách trưởng ban nghiên cứu hải quân, Chuẩn đô đốc J. Cohen giải thích: với cuộc chiến thời nay và các cuộc chiến chống khủng bố toàn cầu, chúng tôi không những phải có khả năng kiểm soát các vùng biển sâu, triển khai các chiến dịch lớn, mà chúng tôi phải kiểm soát các vùng biển gần bờ, tập trung chủ yếu vào khu vực biển nông, chống lại thủy lôi và các loại tàu ngầm, pháo, tên lửa hành trình và cả các loại thuyền nhỏ tấn công liều chết của khủng bố. Chiến đấu ở vùng nước nông gần bờ khiến hải quân đối mặt với nhiều nguy cơ mới, đòi hỏi họ phải chống lại các loại vũ khí ở mặt đất. Sự sống sót phụ thuộc vào công nghệ. Điều đó có nghĩa là phải sáng tạo ra những bảo mạch và phần mềm mới, động cơ mới và đạn thông minh. Ngoài ra, có thể bổ sung các công nghệ mới trong quá trình phát triển chúng. Các công nghệ khác nhau tân tiến ở những khía cạnh khác nhau. Về vật lý cơ bản, tàu nổi của chúng tôi là dòng một thân hay một khối thay đổi trong thời gian từ 30 đến 50 năm. Các loại radar, cảm biến, sonar, các loại vũ khí mà chúng tôi sử dụng, từ súng tới tên lửa cho đến vũ khí năng lượng cao, chúng ngày càng tân tiến. Ngay cả trước cuộc chiến chống khủng bố, Hải quân Mỹ đã phát triển các loại tàu tấn công tốc độ cao công nghệ mới. Nhân viên phát triển dự án của Ban nghiên cứu Hải quân Paul Ribbon đã dành cả cuộc đời để nghiên cứu những con tàu cao tốc. Những gì chúng tôi muốn là sự kết hợp của tốc độ cao, độ ổn định, tải trọng lớn và tầm hoạt động xa. Rất nhiều thứ chúng tôi phải phân tích để cho ra một mẫu thiết kế thỏa mãn cao nhất với những tiêu chí đặt ra. Seakeeping có nghĩa là độ ổn định. Đó là sự ổn định khi tàu lướt qua những đợt sóng lớn với tốc độ cao. Gần như tất cả năng lượng sóng biển tập trung vào phần tiếp xúc với vỏ tàu. Vì thế, những nghiên cứu trong suốt hơn 50 năm qua của chúng tôi là khuếch tán triệt tiêu sự tiếp xúc này. Giải pháp truyền thống để giữ tàu ổn định là thay đổi hình dạng của thân tàu. Nhưng với CRAFT, họ đã phải tính toán lại thiết kế hoàn toàn. Các công trình sư hải quân đã dành nhiều tâm huyết để nâng thân tàu lên cao khỏi mặt nước. Tàu cánh ngầm hydrofoil là một trong những giải pháp đã xuất hiện từ lâu. Đây là một mẫu tàu cánh ngầm theo kiểu thông thường dành cho tàu thuyền viên. Công nghệ tân tiến nhất là hệ thống cánh ngầm. Khi đạt đến một tốc độ nhất định, nó sẽ nâng tàu lên khỏi mặt nước, làm giảm sự tiếp xúc của vỏ tàu với mặt nước. Các tàu cánh ngầm kiểu này được đưa vào trang bị cho hải quân từ cuối năm 1970. Với sức mạnh của động cơ tua bin khí hơn 17.000 chiếc ngựa, nó có thể đạt tốc độ hơn 48 hải lý một giờ. Hải quân Hoa Kỳ cố gắng tiến một bước xa hơn nữa. Tàu đệm khí hovercraft trên thực tế có thể di chuyển hoàn toàn tách trên những con sóng mà không hề chạm vào nước. Một phương tiện khác nữa là LCAC. Nó có thể lướt đi trên mặt nước bằng cách tự tạo một đệm không khí phía dưới và di chuyển trên đệm không khí đó.
LCACs are hovercraft là that một loại reach tàu đệm speeds up khí to 40 hovercraft knots, có thể đạt tốc độ 45 miles tới per 40 hour. hải lý một giờ. Flying on a pad Lướt of trên air đệm không allows khí, them to loại ride tàu này có thể dùng directly để triển up khai on những the đợt đổ bộ beaches, nhanh, gồm các hoạt discharging động their thả hàng cargo hóa, of binh lính, tanks, phương trucks, tiện. and troops. The pursuit of the perfect shape Tham vọng for có một loại tàu có hình X-Craft dáng brought hoàn the hảo, Navy to one of X-Craft, the oldest đưa Hải quân Mỹ designs trở về known với to một trong những thiết humans, kế xưa the cũ nhất của con người. catamaran. Tàu hai thân, They modified a catamaran. commercial ferry Họ sửa đổi and một con created phà a thương mại high-speed vessel và tạo nên một con tàu tốc độ called cao mang tên HSV. Twin-hulled Tàu hai thân catamarans have big catamaran advantages, mang đến nhiều lợi among them thế cargo với tải capacity trọng and lớn, improved ổn định trên mặt seakeeping, nước, riding well di chuyển through tốt most qua sea những đợt sóng states. lớn. Seagoing Con tàu khổng lồ giants như thế like này these có thể carry chở tới nearly 1.000 quân, 1,000 troops, and their và độ ổn seakeeping định của nó abilities are được much lực lượng appreciated bộ by Mỹ đánh Marines giá rất battling cao. seasickness. The Hải Navy quân Hoa made Kỳ có further một bước đột phá breakthroughs with nữa a design với bản called thiết kế tàu SWAT. SWAT. Loại tàu lý tưởng chính là SWAT. Nó là loại tàu hai thân với tiết diện tiếp nước nhỏ. Thiết kế thân đôi của nó về cơ bản có hình dạng như ngư lôi, chìm xuống sâu dưới bề mặt nước và triệt tiêu năng lượng của sóng. The Navy had yet Hải quân another cũng có một thiết variation kế on khác the đặt table, trên bàn, a twin cũng là mẫu torpedo sử dụng concept buồng kiểu called dạng sea ngư lôi slice, mang tên Sea incorporating Slice, 4 nhưng nó có tới teardrop-shaped 4 buồng. hulls. This Mẫu thử nghiệm prototype này is only chỉ dài 105 32 feet long, but in rough nhưng có seas độ has ổn the định tăng gấp stability 3 of a lần so conventional với tàu ship thông 3 thường times cùng its cỡ. size. It runs Nó at đạt tốc 30 độ 30 hải knots, lý một giờ 35 trên miles per sóng hour, có độ in cao seas hơn một higher khung than a thành bóng đá. football goalpost. Các mẫu X-Craft's tàu tiền bối ancestry của runs X-Craft deep có thiết kế rất through an đa almost dạng, cho unknown tới cả một progression mẫu of đặc biệt swift mà boats, không có tương lai such rõ as ràng Sea là Flyer. Sea Flyer. Chương trình Sea Flyer có thiết kế như là một dạng công nghệ chân nâng. Chúng tôi có một phần cố định đặt dưới thân chính nặng khoảng 300 tấn, lớn đến mức có thể đi bộ bên trong đó. Phần lõi của nó nặng 160 tấn. Nó đem lại sức nâng rất lớn ở sâu dưới nước, triệt tiêu năng lượng tiếp xúc trên bề mặt nước và phần thân trên của tàu được nâng khỏi mặt nước, giảm tối đa sự tiếp xúc với bề mặt. Sea Flyer's lifting foil raises the ship's body out of the water, and she rides the waves as if in a calm sea. But like the other boats, Sea Flyer didn't supply all the answers. The perfect Sea Flyer balance of không mang đến speed, câu trả lời thỏa stability, đáng. and payload Một for loại tàu hoàn hảo X-Craft's kết hợp mission tốc độ remained cao, elusive. ổn định và tải trọng lớn như X-Craft vẫn còn bỏ ngỏ. You're just starting today on this crew boat job. I'm not sure what. Synthesizing Sự tổng hợp của tốc độ, speed, độ bền bỉ endurance, và and linh hoạt trong flexibility mỗi into cỗ a máy chiến đấu floating nổi trên fighting mặt nước machine fell to the được English ra cho naval công ty thiết kế architect hàng hải Nigel của Anh G. and là Associates of G. Southampton, và England. I think so. G's built a G. reputation on là chuyên speed, gia nổi tiếng and về his tốc độ, company's và công ty của portfolio ông đã thiết bulges kế with hơn over 140 chiếc tàu 140 tốc độ cao. ultra-high-speed vessels. Động lực của tôi đó là sản xuất ra những chiếc tàu có tốc độ rất lớn và có ngoại hình đẹp, nhưng vẫn có thiết kế truyền thống và đẩy tới giới hạn tốt hơn, nhanh hơn và hiệu quả hơn. G's group designed Công ty some of the Nigel world's G. fastest đã thiết kế commercial một số kiểu phà ferries, thương mại like có the tốc độ MV nhanh nhất thế giới, Fairweather that như chiếc operates in MV Alaska. Fairweather, thường hoạt động ở Alaska. Với bất kỳ chiếc tàu tốc độ cao nào, thách thức thực sự còn hơn cả cấu trúc của nó. Nó phải có một cấu trúc mang được tải trọng lớn, lướt song hành với những con sóng. Với X-Craft, họ muốn chúng tôi áp dụng những công nghệ thương mại dân dụng tốt nhất có sẵn. Họ muốn nó được quân sự hóa. Một chiếc X-Craft khác biệt hoàn toàn so với một chiếc phà dân sự. Nó mang được tải trọng lớn, tầm hoạt động xa, tốc độ nhanh. Hải quân muốn chiếc tàu phải có tầm hoạt động lên tới 4.000 hải lý trên biển mà không cần tiếp liệu. Đây là một thiết kế mà Nigel hay bất cứ ai khác chưa từng làm thử. Chúng tôi đi đến kết luận là với tốc độ, tải trọng và tầm hoạt động cụ thể đó, thì thiết kế hai thân catamaran là giải pháp tối ưu. X-Craft phải di chuyển trên sóng cao 3,5 mét. That meant it could make its way Đó down là trở ngại rivers and mà ít tàu quân sự narrows, nào dám thử. crossing obstacles few fighting ships would dare. G chose Đồng colleague nghiệp của Ed G Dudson là to Ed oversee Dudson, X-Craft's là nhà thiết kế design. của X-Craft. What he saw Những gì anh phát emerging hiện on qua his màn hình máy computer tính đúng là was độc nhất vô nhị. unique. Đây là chiếc tàu hai thân lớn nhất mà chúng tôi thiết kế ở Mỹ.
Cũng là lần đầu chúng tôi đảm nhiệm một dự án quan trọng thế này. X-Craft là một mẫu có khả năng giữ ổn định rất cao, tốt hơn rất nhiều so với mẫu 2 thân tiêu chuẩn. Tôi đang có ở đây bản giả lập của nó. Ở bên mé tay phải là mẫu 2 thân thông thường và bên trái là của X-Craft. Đây là so sánh khi tàu đi với tốc độ 40 hải lý một giờ. Và bạn có thể thấy sự khác biệt rất lớn ở bên phải. Phần thép di chuyển xuống sâu rất nhiều, trong khi với X-Craft thì nhẹ nhàng hơn. Điều này đặc biệt quan trọng khi X-Craft sẽ được giao nhiệm vụ bí mật ở ngoài biển, dưới những con sóng. Hải quân muốn phóng và thu hồi các tàu cao tốc nhỏ để tiếp cận các mục tiêu nguy hiểm trong các chiến dịch đặc biệt. Xuồng tuần tra cao tốc thân cứng có thể bơm phồng gọi là RIB, được sử dụng để chuyên chở đội tác chiến đặc biệt. RIB dùng để giám sát chuyển quân giữa các tàu, Ribs are used for surveillance, triển ship khai mọi hình thức của interdiction, chiến and thuật chiến tranh deployment chập of all choáng. forms of black box covert operations. But launching and recovering Nhưng việc ribs thả và has thu never hồi been RIB attempted by a catamaran, chưa từng được thực hành trên tàu and this catamaran. proves to be a serious challenge for the British design team. Điều này đặt ra thách thức lớn đối với đội ngũ thiết kế người Anh. The biggest issues with designing this ramp Vấn đề is lớn nhất knowing là phải biết được mức how tải là bao strong it nhiêu. had to be, what the sea loads were. I've got here a video of some model tests we did. Tôi có một đoạn video thử nghiệm nhỏ về quá trình This thu is a hồi scale tàu cao model. tốc This is nhỏ ở a cửa sau small X-Craft. 11-meter rib or scale 11-meter rib coming into the back end of the X-Craft. This is taken in about a 3-meter sea. Ở mức sóng biển cao 3 mét, And you can see that as the bạn có boat thể thấy khi approaches, tàu nhỏ tiếp cận, it goes into the cradle, mức nước dao động rất lớn. and then the cradle is automatically retracted into the ship. Hiện tượng xâm Cavitation bọt khí is a phenomenon là khi unique tàu di to chuyển với tốc độ high-speed cao. vessels. Very Phần chênh high lệch áp suất suction trên mặt forces thân build chân up on vịt the trong khi vận propellers, hành đã tearing tạo the ra những water bọt khí apart and và actually khiến nước making sôi. it boil. The Việc forces sinh ra từ caused nước by bị the sôi ảnh water hưởng lớn boiling đến can hiệu suất actually của chân erode vịt propellers và làm in hao the mòn main, bề and mặt of cánh course chân can vịt. also decrease their efficiency. We would Thông thường, normally chúng tôi sử specify dụng động cơ phản water lực jet nước for anything để that's đạt tốc doing độ more than 35 hải lý 35 một giờ. In water Với jets, loại an động cơ engine phản lực drives a nước, pump that dòng nước forces hút mạnh qua large cửa xả. volumes of water through the jet. The U.S. Quân đội Mỹ bắt military đầu sử dụng began loại using động cơ này water ở các jets loại and tàu tuần fast tra tốc patrol độ cao boats vào and cuối ribs những in năm the late 1990. 1990s. In high-speed Với các craft, xuồng cao tốc, water jets động have cơ phản lực reduced nước draft làm and giảm lực ma drag, sát và nâng creating khả more năng xoay trở linh hoạt maneuverability and more và tạo power thêm for sức their đẩy so size với compared to động cơ chân vịt. propellers. some of these interface areas with the heel on the bottom can be quite tricky, but I think the rest of it is reasonably straightforward. It's going to be a nice looking boat when it's finished. The English team Đội thiết kế found của that Anh they phát could hiện only ra go so là họ far chỉ with có thể their tiến computer xa với phần giả simulations lập of trên how máy tính bằng X-Craft cách would thử nghiệm perform at X-Craft sea. hoạt động thế nào trên biển. We Chúng tôi believe tin in tưởng this rằng các công cụ hiện đại chính là yếu tố cơ bản phục vụ công việc của chúng tôi. Các công cụ cơ bản, nhất là máy tính để xác định lực kéo của tàu. Tuy nhiên, với một thiết kế mới như vậy, chúng tôi tin là để đạt được thành công lớn nhất, cần phải có sự kiểm nghiệm trên thực tế. Testing Công tác falls kiểm to tra the thực tế Naval được tiến hành ở Surface Trung tâm Warfare thử nghiệm Center tác in chiến bề Carter mặt Rock, Maryland. NAVSEA ở Carter Rock. It houses one Đây of là the một trong những largest trung tâm thử test nghiệm lớn tanks nhất in trên the thế giới. world. Longer than a Dài hơn một sân football bóng đá, field, it can nó có thể simulate the tạo ra các equivalent cơn of sóng thử nghiệm 40-foot cao tới hơn waves. 12 mét. Đưa cái này lên đó, xoay ngoặt lại. Dan Hayden Dan manages the Hayden crucial đảm nhiệm quá seakeeping trình kiểm tra tests. quan trọng này. A top Yêu requirement cầu for tối the quan Navy trọng and a với Hải quân potential Mỹ chính là backbreaker xác for định the dữ liệu tiềm project. năng thực tế của dự án. Công việc của chúng tôi là xác định các dữ liệu ban đầu để chứng minh mẫu thử trình diễn thực tế đáp ứng được một số tiêu chí đề ra của Hải quân. Ở mẫu X-Craft với mẫu thử 7,6 mét này, chúng tôi sẽ thử trong vòng 3 tuần rưỡi cho đến 4 tuần. Kể từ năm 1960, chúng tôi đã tiến hành thử nghiệm trên các mô hình khác nhau. Và 45 năm sau, chúng tôi vẫn tập trung làm điều đó. Nhiều thứ không thể tính toán được, vì thế chúng tôi phải hoàn toàn nhập dữ liệu vào trong máy tính. Khi đưa xuống đây, chúng tôi phải nối các cáp điều khiển để kiểm tra vận hành thiết bị. Các cảm biến mà chúng tôi có, cụ thể trong trường hợp này, chúng tôi lắp ở bên trên mẫu thử sẽ cung cấp dữ liệu tốc độ, một số chỉ số đo khác. Các máy quay gắn trên mẫu X-Craft để kiểm tra khả năng chuyển động thực tế trong phần giả lập.
Một số thứ mà bạn không thể hiểu rõ khi nhìn vào dữ liệu cần kiểm tra thực tế. Khi vận hành mẫu thử này, nó sẽ cung cấp độ giả lập ở mức độ nào đó so với thân tổng thể. Dan's colleague, Dan Grant Colley Arsenal, là người giám sát manages khả the năng thao diễn maneuvering của mẫu thử tests, how cũng well như it khả năng lái steers. chuyển hướng của nó. Because Do X-Craft would đạt exceed tốc độ 50 quá 50 knots, hải lý it một giờ, requires building a cần một mẫu larger thử lớn model hơn and và phải testing thử it nghiệm on trên the hồ. lake. Mẫu thử này rất hiệu quả trong việc dự đoán quá trình trình diễn toàn phần của con tàu thực sự. Chúng tôi tiến hành so sánh thường xuyên giữa mẫu thử và máy tính với tỷ lệ thật. Ban đầu chúng tôi thả mẫu thử xuống nước và kiểm tra tốc độ. Sau đó là khả năng xoay chuyển thao diễn. Chúng tôi thử chạy với tốc độ 15 hải lý một giờ, tương đương với tốc độ gần 60 hải lý trên thực tế. Chúng tôi sẽ tiến hành bài thử nghiệm vượt qua giới hạn để đảm bảo không có vấn đề gì xảy ra sau này. Cho đến nay, đây là mẫu thử tốt nhất mà chúng tôi có. Nó vận hành rất tốt trên hồ. Thành công nối tiếp thành công. Khi thử nghiệm hoàn tất, Hải quân Mỹ sẽ cho chế tạo mẫu thử tỷ lệ 1:1 của X-Craft. Titan Corporation Tập đoàn San Titan Diego ở San Diego gets the sẽ job là of nhà thầu prime chính. contractor. Titan turns to a Titan hợp small tác với Seattle Nicol shipbuilding Bros, firm, một công ty sản the xuất tàu Nichols nhỏ Brothers có trụ sở chính ở Boatyard, for Seattle, their expertise chuyên in gia công working vật liệu nhôm. aluminum. The Vật liệu lightweight này sẽ metal nhẹ makes hơn it 40% so 40% với lighter làm than thép. if built of steel. Matt Nichols, president of the chủ tịch của công shipyard, ty is Nicol proud of Bros, his fourth generation operation, with over trực tiếp tham gia vào quá 750 trình sản xuất mẫu ships to thử their thực tế đầu name. tiên. Công ty này cần đóng 750 chiếc tàu khác nhau. Nhôm là vật liệu khó gia công hơn rất nhiều. Vì là vật liệu nhẹ, cần kiểm soát nhiệt độ, kiểm soát môi trường. Mọi yếu tố này đều ảnh hưởng đến thành phẩm. Như các bạn thấy, chúng tôi đã hoàn thành phần bên ngoài. Vì vậy bây giờ sẽ phải hoàn thiện phần bên trong tàu để kiểm soát trọng lượng, kết nối các cấu trúc nhôm lại với nhau. Nichols Nicol could bend có thể là aluminum, chuyên gia gia but the công vật liệu boatyard nhôm, has no nhưng công ty này experience working chưa with the từng có kinh Navy, nghiệm làm việc với Hải and the quân. Blue Water Navy wants Trong them khi to đó, begin đối work tác của họ even muốn bắt before tay the vào công Brits have việc trước finished khi their người Anh design. hoàn thiện thiết kế. Khi bạn bắt đầu đóng tàu trước khi thiết kế hoàn tất, nghĩa là bạn phải chạy nước rút. Từng phần bản vẽ gửi tới sở sản xuất sẽ được thực hiện ngay. Khi khách hàng của bạn thay đổi dịch vụ, theo một khái niệm hoàn toàn mới, bạn phải cắt tàu ra thành từng phần, thiết kế lại và sau đó lắp ghép lại. In a process Quá trình called này gọi là design vừa thiết kế build, vừa chế tạo. construction Công ty and đóng tàu design và take nhà thiết kế place triển khai công việc cùng một lúc. Thanks Phải to cảm ơn the sự kỳ diệu wonder của of the Internet internet và and mạng the toàn cầu. World Wide Web, as the Các nhà thiết kế designers hoàn were thiện phần literally công việc của doing họ the trên máy detailed tính design, và computer-aided sau đó gửi design. trực tiếp ngay đến Those công were ty đóng flowing tàu. over the Tại đây, công electrons nhân sẽ cắt to nhôm, the than shipbuilders, và lắp Nichols ghép lại Brothers, theo bản vẽ. where they were Chúng tôi then hoàn thiện cutting the toàn bộ thiết aluminum, kế rồi welding gửi it, luôn. assembling it. Người Mỹ kiểm soát thông tin rồi sẵn sàng gửi thẳng đến máy cắt. Vì thế, có thể nói là thông tin chuyển trực tiếp từ máy tính đến máy móc, vào các vật liệu và sau đó lắp ghép lại. At the very same time, Cùng lúc đó, new hệ thống weapon vũ khí systems mới and cũng được sensors hoàn are thiện. coming online. All of it requires Tất cả new những thứ này hardware đều and cần new tới phần cứng và phần software. mềm mới. Just Chỉ cần contemplating xét how it đến all việc fit ghép nối tất together cả những phần này made lại my với head nhau spin. cũng đủ đau đầu. The Navy wants X-Craft to be Hải able quân to Mỹ switch muốn missions at X-Craft the có thể flick of chuyển the đổi nhiệm wrist, vụ tùy thuộc a vào mối đe virtual dọa thực tế. seagoing Swiss Army knife. The solution Có nghĩa turns out to be a nó sẽ surprising giống dao one. đa năng Thụy Sĩ. Tractor Giải pháp cuối cùng trailer-sized hóa ra boxes lại called vô mission cùng bất ngờ. modules. Những chiếc hộp có Essentially, kích these cỡ are tương đương shipping xe đầu kéo containers được gọi là mô holding đun nhiệm vụ. sensors, Đây là những communications, and container vận chuyển, weaponry, trong đó and có can be các cảm biến switched điều khiển, around as kiểm soát vũ khí X-Craft's missions và có thể thay require. đổi tùy theo nhiệm vụ đặt ra cho X-Craft. The mission Các mô modules đun are nhiệm vụ được developed phát at the triển Naval ở Trung tâm Surface tác chiến mặt Warfare nước của Hải Center, quân Mỹ Panama ở thành phố City, Panama, Florida. Florida. Here, the Tại đây, technologies các công nghệ that tân support tiến nhất phục mine vụ tác chiến warfare, chống mìn, tấn amphibious công nội bộ, warfare, diving, lặn, life cứu hộ, support, and chiến dịch của special các lực lượng đặc biệt operations đều được đánh forces giá. are evaluated. Sam Taylor is Sam Taylor project là manager for quản the lý dự mission án phát triển các mô modules. đun nhiệm vụ. Philosophy behind mission modules is Với các such mô that đun you nhiệm vụ, can take and bạn có thể đảm have nhiệm và có tất all cả the các công cụ tools cần you thiết cùng một need lúc, in khép one kín, gọn place, nhẹ. sort of self-contained, self-packaged, so that
That whole Toàn bộ các khả năng capability đó can be có thể moved chuyển from từ nền one tảng này sang nền tảng khác, platform to another, and from từ on trên đất shore liền to a chuyển ship, xuống tàu, from hoặc ship từ to tàu shore, lên đất liền. between platforms Tất themselves, cả so năng lực that tiềm tàng đó capability sẽ phục vụ các phương án tác can chiến be của tàu. put onto a vessel of opportunity. This particular Mô đun module đặc biệt is này used for được Hải something the quân gọi Navy là calls chuẩn bị battle không gian chiến space đấu. preparation. It holds Nó a bao pair gồm hai of phương tiện không người lái UUVs. dưới nước. Here we Ở have đây chúng just a tôi có một standard container tiêu chuẩn dài container hơn 20 6 foot mét, by 8 rộng foot gần by 3 8 and a mét, half. It contains bao gồm một số some công nghệ mà technology that chúng tôi ONR's phát been triển trong working vài on năm for the qua last trong few lĩnh vực years không người lái. in the area of unmanned systems technology. It is an Nó là off-the-shelf một phương tiện hoạt động vehicle xa bờ that has been giúp chúng tôi adapted for hoàn the thành các job nhiệm that vụ we khác have. nhau. We've got Chúng things tôi that có go mặt từ from lập mission kế hoạch nhiệm planning vụ cho đến triển to khai nhiệm vụ mission và phân tích sau execution khi to hoàn thành nhiệm post-mission vụ. analysis Tất are cả all đều gói contained gọn in this trong one một container container. như thế này. We put it on board Những nhiệm ship. vụ tác chiến It cụ thể comes được on chuyển lên board from tàu, mission. sau We đó execute trở our về, mission, chúng move tôi back lại off chuyển and các go mô for a đun khác different để mission. phục vụ các nhiệm vụ khác. UUVs are used for hay phương mine tiện không người lái dưới countermeasures nước được and sử dụng gathering để a tác chiến chống detailed thủy picture lôi, of the cùng với chụp underwater những hình ảnh chi environment tiết về môi where trường X will vịnh take nơi the battle. X-Craft đang hoạt động. This unit Phương can tiện đặc biệt travel này at depths có thể di below chuyển ở 600 độ sâu feet for 180 up to mét trong 18 khoảng 8 giờ, hours, scanning quét the đáy biển bằng seafloor hình and màu. water column. Data Dữ liệu collected thu by thập the bởi UUV UUV instantly sẽ được reaches chuyển the về mô mission đun nhiệm vụ. module, where it Từ can đó be được chia sẻ shared và and phân tích ngay. evaluated. Công nghệ Technology's phát triển come to đến một a điểm point mà chúng tôi where có we thể can triển take khai một and phương tiện put thế này a với những vehicle khu such vực as nguy hiểm. this out into the Và con dangerous người không phải areas ở đó. and not have to put a man out there. And Và điều đó vô cùng quan that's trọng. crucial. Keeping our ships, Giữ cho tàu của keeping chúng our tôi, subs, con người keeping của our chúng people tôi out of không the phải trực tiếp tham gia. minefields is what Đó là these mục đích systems của are phương tiện thế này. trying to achieve. All right, folks, whenever you're ready. Keeping the dangerous, Đảm dirty nhận những nhiệm jobs vụ nguy hiểm, to machines, robot có to thể tới đó robots, và to hoàn thành things tốt that nhiệm can vụ go một out cách there an toàn. and we can put in harm's way instead of human life. X-Craft's Các robot robots của keep X-Craft people from giúp con harm's người way, tránh những nguy not hiểm only ở on dưới the mặt sea, biển but và above the cả ở phía bên trên. battlefield. Called a UAV UAV, Fire Scout Fire là Scout loại is trực an thăng không người unmanned lái helicopter được điều khiển để used for giám sát và reconnaissance, trinh sát tấn công. targeting, and attack. It can Nó có fly thể to bay ở độ cao 20,000 6.100 feet mét với and tầm hoạt range động over hơn 100 hải 100 lý nautical tính từ miles tàu. from the ship. All these sensors interconnect, Tất cả các thiết bị tinh vi building on này the được kết nối strengths và of củng cố each thế mạnh and của giving nhau, the Navy every opportunity to fight on its own terms. gợi ý cho hải quân nhiều phương án tác chiến. In an ideal world Đó là and sự where tổng hợp we're các phương headed án is tác chiến. these would be part Trong một of cuộc chiến lý a tưởng mà chúng tôi phải overarching đối mặt. network of Chúng force tôi là that một would phần của mạng basically lưới, allow you to see and know cho what's phép bạn going thấy on và biết underneath the chuyện gì water, đang diễn ra ở in dưới the nước, air, in trên trời, space, on trong the không gian, surface, allow you trên to mặt get a đất, cho picture phép bạn chụp of lại what's hình ảnh những going gì on đang xảy in ra all trong areas mọi of the không gian battle chiến trường. space. We know where things are, Chúng we tôi know biết where thực tế things đang xảy ra aren't, những we gì, know where to go, phải đi where tới not đâu to go. và không cần tới đâu, Undersea, ở on dưới the mặt biển, surface, and in the air. trên mặt đất hay trên không. With its unique Với những hình ảnh vision of độc the nhất vô battle nhị về không space, gian chiến the trường, Navy Hải quân expects Mỹ kỳ vọng X-Craft to bring X-Craft the sẽ là công fight to cụ the dồn kẻ enemy. thù tới chân tường. A new Một loại mini tên lửa hành cruise trình missile mới được under phát triển có development thể can mang đầu fire đạn nặng 200 bảng 200 Anh, pounds of high explosives through a đạt window tầm bắn frame hơn hundreds of miles 150 distant. km. 500 500 of quả these bom bay loại này inexpensive buzz có thể đặt bombs trong các mô could đun trên neatly một chiếc fit into X-Craft. X-Craft's modules. Amazingly, Điều đáng ngạc nhiên X-Craft là tốc độ speeds triển from the khai hoàn ink thành bottle X-Craft to từ the bản vẽ champagne bottle tới lễ hạ in thủy just 20 chỉ chưa đầy months. 20 tháng. Hầu Most hết các tàu Navy chiến ships hải quân take khác phải years mất to hàng năm mới build. đóng xong. For us to move Với chúng tôi, việc things nhanh chóng quickly chuyển through tới the quy trình hạ acquisition thủy cycle đóng vai is trò rất quan crucial trọng. for us to take technology Đem like những this công nghệ and này move tới it khu vực trên from thực the địa. scientists and engineers that work at it straight to the Lắp warfighter. ghép tổng And thể the sẽ quicker giúp that chúng tôi dễ acquisition dàng đào cycle tạo is, the và better vận and hành easier công it nghệ is for hơn. us to transition technology. And having something get out there as quickly Việc triển as khai the hoàn sea thành fighter nhanh chóng has, như vậy that's quả là điều khó tin. truly an awesome thing. For Matt Nichols, Đối với all Matt his Nichols, worries are coming mọi to lo an lắng end. của ông đã kết thúc. The thing that kept me up at night was the vessel had never Chúng been tôi đã hoàn built thành công before. việc tuyệt vời. Many systems that Nhiều went phần into của this con tàu đã vessel được hoàn thành. had never been put together Nhiều in hệ a thống được commercial lắp ghép. shipyard like ourselves. To do all this in 20 months, Hoàn thành tất the cả khối crew lượng had khổng lồ này trong thời tremendous gian 20 pride. tháng I'm quả talking là the vô good cùng tự pride hào. here. And they Tôi chứng really minh khả showed năng their của chúng tôi stuff. như thế nào. All Tất the cả hệ thống systems mới, phát and minh all the mới new innovations và and chi to
giá thành, khiến tôi nhiều khi phải bật dậy lúc ngủ liền tự hỏi liệu mình đã làm đúng chưa. Nhưng cuối cùng đã không có vấn đề gì xảy ra. Kế hoạch được triển khai hiệu quả hơn, nhanh hơn và rẻ hơn. Scrap hoàn thiện và đưa ra biển, sẵn sàng kiểm chứng những công nghệ trang bị trên đó.
force, crossing obstacles few fighting ships would dare. She chose colleague Ed Dudson to oversee X-Craft's design. What he saw emerging on his computer was unique. Đây là chiếc tàu hai thân lớn nhất mà chúng tôi thiết kế ở Mỹ. Cũng là lần đầu chúng tôi đảm nhiệm một dự án quan trọng thế này. X-Craft là một mẫu có khả năng giữ ổn định rất cao, tốt hơn rất nhiều so với mẫu hai thân tiêu chuẩn. Tôi đang có ở đây bản giả lập của nó. Ở bên mé tay phải là mẫu hai thân thông thường và bên trái là của X-Craft. Đây là so sánh khi tàu đi với tốc độ 40 hải lý một giờ. Và bạn có thể thấy sự khác biệt rất lớn ở bên phải. Phần thép di chuyển xuống sâu rất nhiều. Trong khi với X-Craft thì nhẹ nhàng hơn. Điều này đặc biệt quan trọng khi X-Craft sẽ được giao nhiệm vụ bí mật ở ngoài biển, dưới những con sóng. Hải quân muốn phóng và thu hồi các tàu cao tốc nhỏ để tiếp cận các mục tiêu nguy hiểm trong các chiến dịch đặc biệt. Xuồng tuần tra cao tốc thân cứng có thể bơm phồng gọi là RIB, được sử dụng để chuyên chở đội tác chiến đặc biệt. RIB dùng để giám sát chuyển quân giữa các tàu, Ribs are used for surveillance, ship interdiction, and deployment of all forms of black box covert operations. But launching and recovering ribs has never been attempted by a catamaran. Chưa từng được thực hành trên tàu And this catamaran. proves to be a serious challenge for the British design team. Điều này đặt ra thách thức lớn đối với đội ngũ thiết kế người Anh. Vấn đề lớn nhất là phải biết được mức tải là bao nhiêu. I've got here a video of some model tests we did. Tôi có một đoạn video thử nghiệm nhỏ về quá trình thu hồi tàu cao tốc nhỏ ở cửa sau X-Craft. 11-meter rib or scale 11-meter rib coming into the back end of the X-Craft. This is taken in about a 3-meter sea. Ở mức sóng biển cao 3 mét, You can see that as the bạn có boat thể thấy khi approaches, tàu nhỏ tiếp cận, it goes into the cradle, mức nước dao động rất lớn. and then the cradle is automatically retracted into the ship. Hiện tượng xâm Cavitation bọt khí is a phenomenon là khi unique tàu di to chuyển với tốc độ high-speed cao. vessels. Very Phần chênh high lệch áp suất suction trên mặt forces thân build chân up on vịt the trong khi vận propellers, hành đã tearing tạo the ra những water bọt khí apart and và actually khiến nước making sôi. it boil. Việc sinh ra từ nước bị sôi ảnh hưởng lớn đến hiệu suất của chân vịt và làm hao mòn bề mặt cánh chân vịt. Thông thường, chúng tôi sử dụng động cơ phản lực nước để đạt tốc độ 35 hải lý một giờ. In water jets, Với loại an động cơ engine phản lực drives a nước, pump that dòng nước forces hút mạnh qua large cửa xả. volumes of water through the jet. The U.S. Quân đội Mỹ bắt military đầu sử began dụng loại using động cơ water này ở các jets loại and tàu tuần fast tra tốc patrol độ cao boats vào and cuối ribs những in năm the late 1990. 1990s. In high-speed Với các craft, xuồng cao tốc, water jets động have cơ phản lực reduced nước draft làm and giảm lực ma drag, sát và nâng creating khả more năng xoay tròn linh hoạt maneuverability and more và tạo power thêm for sức their đẩy so size với compared to động cơ chân vịt. propellers. Some of these interface areas with the heel on the bottom can be quite tricky, but I think the rest of it is reasonably straightforward. It's going to be a nice looking boat when it's finished. The English team Đội thiết kế found của that Anh they phát could hiện only ra go so là họ far chỉ with có thể their tiến computer xa với phần giả simulations lập of trên how máy tính bằng X-Craft cách thử would nghiệm perform at X-Craft sea. hoạt động thế nào trên biển. We Chúng tôi believe tin in tưởng this rằng các công cụ hiện đại chính là yếu tố cơ bản phục vụ công việc của chúng tôi, kiểu dạng ngư lôi mang tên Sea Slide, incorporating four nhưng nó có tới teardrop-shaped 4 buồng. hulls. This Mẫu thử nghiệm prototype này is only chỉ dài 105 32 feet long, but in rough nhưng có seas độ has ổn the định tăng gấp stability 3 of a lần so conventional với ship tàu thông 3 thường times its cỡ. size. It runs Với at đạt tốc 30 độ 30 hải knots, lý một giờ 35 trên miles per sóng hour, có độ in cao seas hơn một higher khung than a thành bóng đá. football goalpost. Các mẫu X-Craft's tàu tiền bối ancestry của runs X-Craft deep có thiết kế rất through đa an dạng, almost cho unknown tới cả một progression mẫu of đặc biệt swift mà boats, không có tương lai such rõ as ràng Sea là Flyer. Sea Flyer. The Sea Flyer Chương trình Sea program Flyer looks có thiết kế như là một at dạng what's công called nghệ chân lifting nâng. body technology. We have a very Chúng tôi có thick một phần cố foil định đặt dưới thân for a chính nặng khoảng 300-ton 300 tấn, ship. This foil lớn đến was mức có big thể enough đi to bộ walk bên trong around đó. inside of. It gave Phần lõi của nó 160 nặng 160 tons tấn. of hydrostatic lift. You provide a lot of Nó đem lại lift sức deep nâng in the rất water lớn away ở sâu dưới from nước. the surface energy. And at Triệt tiêu beyond năng lượng some tiếp xúc trên bề speed, mặt nước và the phần thân vessel trên của lifts tàu out of the được water nâng khỏi mặt nước, and it's giảm tối đa unaffected sự to a tiếp very xúc với large bề mặt. extent by the sea surface. Sea Flyer Flyer's lifting có foil thân tàu được raises nâng the lên khỏi mặt ship's nước. body out of the water, and she rides the Nước waves trên as con if in a sông lớn. calm sea. But like the other boats, Sea Nhưng Flyer giống như didn't nhiều thiết supply kế all khác, the answers. The Sea perfect Flyer balance of không mang đến speed, câu trả lời thỏa stability, đáng. and payload Một for loại tàu hoàn hảo X-Craft's kết hợp mission tốc độ remained cao, elusive. ổn định và tải trọng lớn như X-Craft vẫn còn bỏ ngỏ. You're just starting today on this
Synthesizing tổng hợp của tốc độ, speed, độ bền bỉ endurance, và and linh hoạt trong flexibility mỗi cỗ into a máy chiến đấu floating nổi trên fighting mặt nước machine fell to the được English ra cho naval công ty thiết kế architect hàng hải của Nigel Anh G. and là Associates of G và đối Southampton, tác. England. G's built a reputation on là speed, chuyên gia nổi tiếng and về his tốc độ company's và công ty của portfolio ông đã thiết bulges kế with hơn over 140 chiếc tàu 140 tốc độ cao. ultra-high-speed vessels. Động lực của tôi đó là sản xuất ra những chiếc tàu có tốc độ rất lớn và có ngoại hình đẹp, nhưng vẫn có thiết kế truyền thống và đẩy tới giới hạn tốt hơn, nhanh hơn và hiệu quả hơn. G's group designed Công ty some of the Nigel world's G fastest đã thiết kế commercial một số kiểu phà ferries, thương mại like có the tốc độ MV nhanh nhất thế giới, Fairweather that như chiếc operates in MV Alaska. Fairweather thường hoạt động ở Alaska. Với bất kỳ chiếc tàu tốc độ cao nào, thách thức thực sự còn hơn cả cấu trúc của nó. Nó phải có một cấu trúc mang được tải trọng lớn, lướt song hành với những con sóng. Với X-Craft, họ muốn chúng tôi áp dụng những công nghệ thương mại dân dụng tốt nhất có sẵn. Họ muốn nó được quân sự hóa. Một chiếc X-Craft khác biệt hoàn toàn so với một chiếc phà dân sự. Nó mang được tải trọng lớn, tầm hoạt động xa, tốc độ nhanh. Hải quân muốn chiếc tàu phải có tầm hoạt động lên tới 4.000 hải lý trên biển mà không cần tiếp liệu. Đây là một thiết kế mà Nigel hay bất cứ ai khác chưa từng làm thử. Chúng tôi đi đến kết luận là với tốc độ, tải trọng và tầm hoạt động cụ thể đó, thì thiết kế hai thân catamaran là giải pháp tối ưu. X-Craft phải di chuyển trên sóng cao 3,5 mét. That meant it could make its way Đó down là trở ngại rivers and mà ít. Quân đội Mỹ muốn xây dựng một lớp tàu nổi với tốc độ nhanh nhất thế giới. Họ muốn có một loại tàu có thể đạt tốc độ tới 60 hải lý một giờ, có thể mang các cảm biến điều khiển từ xa, có các mô đun tùy biến theo các nhiệm vụ khác nhau, có thể triển khai chiến thuật chiến tranh chớp nhoáng trên thực tế cùng với trực thăng mang theo tên lửa tấn công. Được vận hành bởi một thủy thủ đoàn và có thể triển khai nhiều nhiệm vụ tấn công nhanh. Nghe thì có vẻ như là một nhiệm vụ bất khả thi. Quân đội Mỹ đã tiến hành các thử nghiệm mở rộng, và X-Craft là chiếc tàu được thiết kế để có thể triển khai nhiệm vụ ở những vùng biển sâu. Vai trò truyền thống của Hải quân Mỹ là kiểm soát các vùng biển mở, khẳng định sức mạnh và các đất nguồn cung hậu cần của kẻ thù khi cần thiết. Bây giờ, nhiệm vụ của họ là phải thành công trong cuộc chiến chống khủng bố. Các nguy cơ khủng bố ngày càng tăng. Để bảo vệ lợi ích quốc gia, người Mỹ cần một lớp tàu mới có khả năng phản ứng chớp nhoáng, có tốc độ cực nhanh trên mặt nước và đảm đương nhiều nhiệm vụ một cách linh hoạt. Những gì triển khai trên bản vẽ đã cho thấy hình hài của một loại tàu mới cho hải quân với khả năng tấn công nhanh trên bờ biển của đối phương. Với tư cách trưởng ban nghiên cứu hải quân, chuẩn đô đốc J. Cohen giải thích, với cuộc chiến thời nay và các cuộc chiến chống khủng bố toàn cầu, chúng tôi không những phải có khả năng kiểm soát các vùng biển sâu, triển khai các chiến dịch lớn, mà chúng tôi phải kiểm soát các vùng biển gần bờ, tập trung chủ yếu vào khu vực biển nông, chống lại thủy lôi và các loại tàu ngầm, pháo, tên lửa hành trình và cả các loại thuyền nhỏ tấn công liều chết của khủng bố. Chiến đấu ở vùng nước nông gần bờ khiến hải quân đối mặt với nhiều nguy cơ mới, requiring a ship đòi to hỏi fight in a họ more phải chống lại fluid các loại vũ wartime khí ở environment đất. against land-based weapons. Sự Survival sống sót depends phụ on thuộc vào công nghệ. technology. That Điều đó means có nghĩa là everything phải from sáng tạo ra innovative new những bảo mạch circuits và to phần mềm mới, software, power động plants cơ to mới smart và đạn munitions. thông minh. It also Ngoài means ra, being có able thể to bổ integrate sung các new công nghệ mới trong quá technologies trình phát as triển they chúng. develop. Các công nghệ khác nhau tân tiến ở những khía cạnh khác nhau. Về vật lý cơ bản, tàu nổi của chúng tôi là dòng một thân hay một khối thay đổi trong thời gian từ 30 đến 50 năm. Các loại radar, cảm biến, sonar, các loại vũ khí mà chúng tôi sử dụng, từ súng tới tên lửa cho đến vũ khí năng lượng cao, chúng ngày càng tân tiến. Even Ngay before cả the trước war cuộc on chiến chống khủng terrorism, bố, the Navy had been working to Hải develop quân new Mỹ đã phát triển technology các loại for tàu tấn công faster, tốc độ more cao công nghệ potent mới. fighting ships. Office Nhân of viên phát Naval triển dự Research án của Program Ban nghiên cứu Officer Hải Paul quân Rispin has Paul spent his Rispin career đã dành cả pursuing cuộc the đời need để for nghiên cứu speed. những con tàu cao tốc.
What we would really like to Những gì have chúng is a tôi muốn là sự kết combination hợp của tốc độ cao, of high speed, good sea độ ổn định, keeping, high payload, trọng lớn long và range. tầm hoạt động xa. A lot of what we have to look at in the Rất nhiều design thứ of chúng tôi phải phân experimental tích để ships cho is ra một mẫu thiết kế thỏa do mãn cao our nhất best to với những tiêu chí đặt satisfy ra. these four features. Seakeeping means Seakeeping stability. có nghĩa The là độ ability to ổn định. remain steady Đó as là a sự ship ổn định crashes khi tàu through lướt qua waves những at đợt high sóng lớn speed. với tốc độ cao. Almost all of the Gần như energy tất cả năng lượng sóng biển tập trung of the vào sea phần is tiếp xúc với vỏ tàu. concentrated very close to the surface. So what Vì ship thế, những nghiên designers cứu over trong the suốt past hơn 50 năm 50 qua của years chúng have tôi done là is phân try tán to triệt tiêu sự tiếp xúc này. decouple the ship from the surface of the sea. The classic Giải pháp seakeeping truyền thống solution để giữ has tàu been ổn to định change the là thay shape đổi of hình the dạng ship's của thân hull. tàu. For Nhưng X-Craft, that với means X-Craft, entirely họ đã phải tính rethinking toán the lại thiết ship's kế hoàn design. toàn. Naval Các công trình architects sư have hải worked quân đã dành hard to nhiều tâm actually huyết để lift nâng the thân tàu boat lên above cao the khỏi mặt nước. seas. Tàu cánh ngầm The hydrofoil was part of a long là một trong evolution. những giải pháp đã xuất hiện từ This lâu. is a hydrofoil, Đây là a một mẫu tàu relatively cánh ngầm theo kiểu thông conventional thường dành cho tàu tuần patrol duyên. craft hull. The big technology tân tiến in nhất it là hệ is thống cánh the ngầm. foil system. When Khi đạt the đến một tốc vessel độ nhất gets định, up to a certain nó sẽ nâng speed, tàu it lên lifts khỏi up mặt out nước, of the water so that the làm giảm sự tiếp contact xúc with của the vỏ tàu surface với is mặt nước. minimized. The Pegasus class of Các tàu cánh ngầm kiểu hydrofoils này were put into được đưa vào service trang by bị the cho Navy hải in the quân late từ cuối những năm 1970s. 1970. Powered by a single Với sức mạnh của động 17,000 cơ tua bin horsepower khí gas hơn turbine 17.000 sức engine, ngựa, they reached incredible speeds nó of có thể more đạt than tốc độ hơn 48 48 knots, hải lý một giờ. 55 miles per hour. The Navy has even Hải quân tried Hoa Kỳ cố disposing of gắng hulls tiến một bước xa entirely. hơn nữa. Hovercraft Tàu actually đệm ride khí a bubble of hovercraft air trên thực over tế the có thể waves, di chuyển hoàn toàn never tách trên touching những the con sóng water. mà không hề chạm vào nước. Another way of doing it is Một phương the tiện khác nữa LCAC. là LCAC. Rises above the sea surface on Nó có a thể lướt cushion đi of trên mặt air. nước bằng cách tự tạo một You đệm can không khí clearly phía dưới see the flexible skirts that go và di all chuyển trên around đệm it không khí đó. to keep the air in as much as possible. LCACs are LCAC hovercraft là that một loại reach tàu đệm speeds up khí to 40 hovercraft knots, có thể đạt tốc độ 45 miles tới per 40 hải lý hour. một giờ. Flying on a pad Lướt of trên air đệm không allows khí, them to loại ride tàu này có thể dùng directly để up triển on khai the những đợt đổ bộ beaches, nhanh, gồm các discharging hoạt động their thả hàng cargo hóa, of binh tanks, lính, phương trucks, tiện. and troops. The pursuit of the perfect shape Tham vọng for có một loại tàu có hình X-Craft dáng brought hoàn the hảo, Navy to one of X-Craft, the đưa oldest hải quân Mỹ designs trở về known với to một trong những thiết humans, kế xưa the cũ nhất của con catamaran. người. Tàu hai thân, They modified a catamaran. commercial ferry Họ sửa đổi and một con created phà a thương mại high-speed vessel và tạo nên một called con tàu tốc độ HSV. cao mang tên HSV. Twin-hulled Tàu hai thân catamarans have big catamaran advantages, mang đến nhiều among lợi them thế cargo với tải capacity trọng and lớn, improved ổn định trên mặt seakeeping, nước, riding di well chuyển through tốt most qua sea những đợt sóng states. lớn. Seagoing Con tàu khổng lồ giants như thế like này these có thể carry chở tới nearly 1.000 quân. 1,000 troops, and their Và độ ổn seakeeping định của nó abilities are được much lực lượng appreciated bộ by Mỹ đánh Marines giá rất battling cao. seasickness. The Hải Navy quân Hoa made Kỳ có further một bước đột phá breakthroughs with nữa a design với bản called thiết kế tàu SWAT. SWAT. The ideal Loại tàu lý tưởng vessel chính là SWAT. is a swath. It's a Nó là smaller loại tàu hai thân waterplane area với tiết twin diện hull. tiếp nước nhỏ. The twin Thiết kế thân hulls đôi của nó basically về cơ are bản two có hình dạng torpedo như ngư lôi, shaped chìm buoyancy xuống sâu dưới chambers bề mặt nước fairly và deep triệt tiêu away năng lượng from của the sóng. wave energy. The Navy had Hải yet quân another cũng có một thiết variation kế on the khác table, đặt trên bàn, a twin cũng là mẫu torpedo sử dụng concept. của To what we do, modern digital tools, các công cụ cơ bản, computational tools nhất là máy tính để xác định lực kéo của tàu. that is assessing the drag of the vessel. However, with Tuy the nhiên, new với một and thiết kế radical mới như hull vậy, form, we believe chúng tôi that tin it is là để still đạt được thành công necessary lớn to nhất, build a physical cần phải có model, sự kiểm nghiệm trên thực go tế. back to a tank and test it. Testing Công tác falls kiểm to tra the thực tế Naval được tiến hành ở Surface Trung tâm Warfare thử nghiệm Center tác in chiến bề Carter mặt Rock, Maryland. NAVSEA ở Carter Rock. It houses one Đây of là the một trong những largest trung tâm thử test nghiệm lớn tanks nhất in trên the thế giới. world. Longer than Dài a hơn một sân football bóng đá, field, it can nó có thể simulate the tạo ra các equivalent cơn of sóng thử 40 nghiệm foot cao tới hơn waves. 12 mét. When we get there, Đưa let's cái này swing lên it đó, around. xoay We'll ngoặt go lại. out bow first. Dan Hayden Dan manages the Hagen crucial đảm nhiệm quá seakeeping trình kiểm tra tests. quan trọng này. A top Yêu requirement cầu for the tối quan Navy trọng and a với Hải quân potential Mỹ chính là xác backbreaker định for dữ the liệu tiềm project. năng thực tế của dự án. Our job is Công to việc của chúng provide tôi là enough xác of định the các dữ liệu ban preliminary đầu data to prove that để that chứng minh mẫu concept thử has trình diễn indeed thực met tế the performance đáp ứng được specifications một that số the tiêu Navy chí đề ra has của Hải written quân. up for that particular concept. For the Ở mẫu X-Craft, the X-Craft 25th với mẫu scale, thử we 7,6 mét này, did chúng total tôi of sẽ 3.5 thử to trong vòng 4 3 tuần weeks rưỡi of cho testing. đến 4 tuần. Ever since the Kể từ năm 1960s, when 1960, computers first came into chúng tôi đã tiến hành existence, thử nghiệm trên they've các been mô hình saying khác that we nhau. would never have to do model testing.
Và 45 năm sau, chúng tôi vẫn tập trung làm điều đó. Nhiều thứ không thể tính toán được, vì thế chúng tôi phải hoàn toàn nhập dữ liệu vào trong máy tính. Khi đưa xuống đây, chúng tôi phải nối các cáp điều khiển để kiểm tra vận hành thiết bị.
Các cảm biến mà chúng tôi có, cụ thể trong trường hợp này, chúng tôi lắp ở bên trên mẫu thử sẽ cung cấp dữ liệu tốc độ, một số chỉ số đo khác. Các máy quay đặt trên ấu Scrap để kiểm tra khả năng chuyển động thực tế trong phần giả lập. Một số thứ mà bạn không thể hiểu rõ khi nhìn vào dữ liệu cần kiểm tra thực tế. Khi vận hành mẫu thử này, nó sẽ cung cấp độ giả lập ở mức độ nào đó so với tần số thực. Dan's colleague, Grant Dan Arsenal, là người giám sát manages khả the năng thao diễn maneuvering của mẫu thử tests, how cũng well như it khả năng lái steers. chuyển hướng của nó. Because Do X-Craft would là exceed tốc độ 50 quá knots, 50 hải lý it một giờ, requires building a cần một mẫu larger thử lớn model hơn and và phải thử testing it nghiệm on trên the hồ. lake. Mẫu thử này rất hiệu quả trong việc dự đoán quá trình trình diễn toàn phần của con tàu thực sự. Chúng tôi tiến hành so sánh thường xuyên giữa mẫu thử và máy tính với tỷ lệ thật. Ban đầu chúng tôi thả mẫu thử xuống nước và kiểm tra tốc độ. Sau đó là khả năng xoay chuyển thao diễn. Chúng tôi thử chạy với tốc độ 15 hải lý một giờ, tương đương với tốc độ gần 60 hải lý trên thực tế. Chúng tôi sẽ tiến hành bài thử nghiệm vượt qua giới hạn để đảm bảo không có vấn đề gì xảy ra sau này.